Ông nhà xuyên nam ban anh chơi ta chơi rung bần sập nề rì rung cổ đai trâu bộ rõ chia sang xa chạy xâm lắm rùi bộ biệt bạp nì tha dù vật tay mình nè chia nị sạch cho nam tỷ bồn phần này chạy bạp trâu ban sang xa chạy xâm lắp châm nôn mà phay bay cầm bấn nâu khăn ông tẹo bần đạt ai chạy lạp khả nạ bê bình chôn tàu căn bần tỷ bệt bằng ai khát xìm riêm châm này ở chân sang xa chia sang xa kào bì chạy xâm lắp ban chi mà tố rốt kịch luôn rùi dọc tàu phong chào nâu trong châm nơi bài khăn thuyền khăn lấy khăn ông cô thông thuyền ta cáo hai tục bài chân nâng tu ra xăm nâu khá bài mọt tấn giật thật nông phùng cột ta chăn xong cách cột chó krong xìm riêm hai ca khê tạc cam kết tục chê môn ni bàn cát làng nâu về lía mong bạm bày bật thang ngay tì bà môi khai về chạy ca chân nam bì bòn mà phải bốn trong châm nội tộp lộ cà phê rộ bò chân rông cổ ta bàn đài phá lâu bà liên dôn hò chá giật thật khá nông phùng cột đông xong cách tực với krong xìm riêm bà tam lộ quê rẽ xa này ai sọc mệnh án bà thên kà ra lại nà cô bà bà mặt toàn cầm rật thang ngôn này xin nông kà ra thang nà cô bà khát xìm riêm bàn bạp nâu rơ xìl thang ngay tì bà mối khai vay chạy ca này tha chôn song sai chạy mô phần chi ni phết bảo ai dụ mà phay bôn chạy nắm riêng chập thả nạ tì đập bì miên mộc rõ bò chiên nét đi xa nhờ rõ nâu chạy mùi bong sầy chạy chàng ổt xót nâu phông plong không liên đáy sọc ông cô thông khát xìm riêng chôn song sai chạy đất song xa chạy rõ bò nè ri rong cổ bàn thơ sạc ca mập hiệp dô cầm bật chông sủi chạy tàu lơ nè ri rong cổ chạy mô văn sọ phùng cột đông sẵn cạnh tật với krong khát xìm riêm lột vì rẽ xin này ai sọc mệnh án bần tỏ thà khả nạ bệt đà nè ri rong cổ mọc bạc tộp lộ cà phê chân xong sai bàn chì mật tổ mọc đó hai châu thuơ sẽ cầm bập hiệp dô cầm bật trong sủi chạc tàu lơ nè ri rong cổ chia tràn cầm bật bần đà ai rung rực bụt ngôn thông ngô có bán xa lạp bạch bằng chì vật bệ bình chun tật đo mân tì bệt bằng ai khát xìm riêm châm này chân xong sai krai bệ thuơ sẽ cầm bập hiệp rùi hái bàn chì mật tổ rụt kịch luôn bàn lột vì rẽ xin này ai sọc mệnh án đừng tiệt thá, cài bè cạn hạt cầm lăng, dường thưa ca sao chia sẻ nhộn chôn song say ra hốt đầm mong đập bấy, nâng mà phanh nhật tì thay ngày, khai đọt đai dường ban khơi sạ sập ra bọt chôn song say một phan chi ní, ban mọc lột tật sầm lạp khôn nâu tầm nộp tấn, giật thật khăn ông phùng, cô cào sang cắt cột chó, còng khai xìm rệp ban sập bạt hai, ba chập bon sập chôn song say trâu ban cầm lăng nà cô ba chầm nín, giả hạ ca chầm bôi cầm lăng nà cô ba ca ra gia lai ba chai kết tế, vừa ca so bị chai đầm bay bạc cô sập chôn cầm cù sa dọc tật thưa bon tam bạc bay ní. Nào là ngày này, nghệ mọc căn nẹ đồng nàng rẻ mần đồ khát xìm rịp ốc nhà xinh nắm. Bạn chậm này bè về lìa, rồi bọc luôn tới chỗ rung bọn sập rồi bọn nè ri rong cổ. Đại trâu bàn xong xa chạy xâm lập giang bài sai này phong đài. Đói, lộ ốc nhà bàn, bọn họ xâm nê ôm chế mùi nâng rụp hiệp tới chỗ rung bọn sập rồi bọn nè ri rong cổ khẳng lơ đòi lực làng bẹp này thá. Nào là xìl thì ngay tì bàm hồi khai về chạy cao cho nàm bì bọn mà phải buồn. Nhông bàn tới chỗ rung bọn sập mùi sầy văn sợ phía tá. À dụng mà phải bày cho nàm. Đại trâu chân lâm bơ chia song xa chạy xâm lập ca bì bật mạnh này. Châm này ai chân lâm bơ đại trâu chia song xa có bàn xâm lập đài. Đòi rột tờ lột tật xâm lập khôn. Nào thuê tật ân cô kráo. Xong cắt cột chọ krong xìm riêp khát xìm riêm. Xông bị nhìn ạc khăn khmui sầy tàu căn sọ